Một người bước thẳng vào trước mặt Ngài, không phải hỏi, không phải xin, bước thẳng vào. Điện thoại giơ lên, ống kính sát mặt, rồi nói. Ngài nhìn người đó, không nói. Người đó nói thêm, giọng lớn hơn lần trước. Từng chữ rõ ràng, cố tình, như thể muốn chắc chắn rằng mọi người xung quanh đều nghe thấy. Đám đông im lại. Ai đó đang livestream. Ai đó nín thở. Ngài vẫn không nói. Không phải vì Ngài không nghe thấy. Không phải vì Ngài không hiểu. Và không phải, như nhiều người sau đó sẽ giải thích, vì Ngài đã đạt đến một trạng thái nào đó vượt trên cảm xúc con người. Ngài không nói vì Ngài đang thực hành một điều. Và đây là thứ mà người đó, sau khi về nhà, sau khi video được chia sẻ hàng chục nghìn lần, sau khi tất cả tiếng ồn lắng xuống, vẫn không giải thích được. Họ đến để chiến, nhưng không có ai để chiến với. Không phải vì Ngài yếu, không phải vì Ngài sợ, mà vì Ngài biết một điều về lời nói mà hầu hết chúng ta chưa bao giờ được dạy. Dù chúng ta dùng lời nói mỗi ngày, mỗi giờ, mỗi lần ai đó nói điều gì đó về chúng ta mà chúng ta cho là không đúng. Im lặng của Ngài không phải thứ Ngài có được sau khi đã đi đủ xa. Nó là thứ Ngài đang dùng để đi. Và sự khác biệt giữa hai điều đó, nhỏ đến mức dễ bỏ qua, lại là thứ thay đổi toàn bộ cách bạn nhìn vào mỗi lần bạn cảm thấy cần phải lên tiếng. Bạn đã bao giờ ngồi gõ một câu trả lời rồi xóa đi chưa? Không phải vì bạn không có gì để nói, mà vì bạn gõ xong, đọc lại rồi nhận ra, nói ra cũng không đi đến đâu. Người kia sẽ nói tiếp, bạn sẽ nói tiếp, và cuộc chiến đó không có điểm dừng, chỉ có người mệt trước sẽ dừng, và cả hai đều biết dừng trước không phải thắng. Chúng ta đang sống trong một thời đại mà im lặng là tội. Không ai nói thẳng ra câu đó, nhưng nó nằm ở khắp nơi, trong cách comment section vận hành, trong cách người ta nói. Nếu mày không phản bác tức là mày đồng ý, trong cái văn hóa ngầm rằng mỗi chỉ trích là một cuộc chiến, cần người thắng kẻ thua. Và nếu bạn không bước vào đấu trường thì bạn đã thua trước khi bắt đầu. Và trong thời đại đó, có một người đang đi chân trần trên quốc lộ, không điện thoại, không tài khoản mạng xã hội, không người quản lý truyền thông. Và mỗi ngày có người mới tìm đến để nói với Ngài những điều mà nếu ai nói với bạn, bạn sẽ không ngủ được đêm đó. Và Ngài không nói gì. Không phải một lần, không phải vài lần, mà lần nào cũng vậy, đều đặn, không ngoại lệ. Như thể đây là một phần của hành trình, chứ không phải sự cố xảy ra giữa hành trình. Năm 2024, một nhóm người tiếp cận Ngài giữa đường. Họ không đến để hỏi. Họ đến với câu đã chuẩn bị sẵn, gọi Ngài là giả sư, nói Ngài đang lừa người, yêu cầu Ngài chứng minh mình là ai. Điện thoại quay, đám đông đứng nhìn, và tất cả đang chờ xem Ngài sẽ làm gì. Ngài nhìn họ, rồi nói, chậm, bình thản, đại ý, nếu quý vị thấy con có điều sai, xin chỉ ra để con sửa. Con cảm ơn quý vị. Chỉ vậy thôi, không giải thích, không phản bác, không kể lại hành trình của mình để chứng minh, không nhờ ai xung quanh lên tiếng bảo vệ. Chỉ một câu, và sau đó Ngài tiếp tục đi. Và đây là thứ không ai kể lại. Người đó, sau khi video được chia sẻ, sau khi bình luận tràn vào từ khắp nơi, sau khi tất cả tiếng ồn lắng xuống, không hiểu chuyện gì vừa xảy ra. Không phải vì Ngài nói điều gì quá sâu sắc, mà vì Ngài không nói gì đủ để họ tiếp tục. Trong bát chánh đạo của Phật giáo Nguyên Thủy, có một pháp gọi là Samavaka, thường dịch là chánh ngữ. Hầu hết khi nghe đến đó, người ta nghĩ đơn giản, không nói dối, không nói lời ác, đúng, nhưng chưa đủ. Samavaka đi xa hơn, lời nói là hành động, và mỗi hành động để lại dấu, không chỉ trong tâm người nghe, mà trong tâm người nói. Câu hỏi Ngài đang sống bằng chính thân xác mình, không phải bằng lời, là thứ kênh bước chân vô ngã đang cố kể lại, mỗi tuần một góc nhìn. Nếu video này đang chạm đến điều bạn chưa gọi được tên, nhấn đăng ký để đi tiếp cùng mình. Và để lại ngay bây giờ, có lần nào bạn chọn im lặng trước chỉ trích? Không phải vì không có gì để nói, mà vì bạn biết nói ra sẽ không đi đến đâu. Và sau đó bạn cảm thấy thế nào? Kể cho mình nghe bên dưới. Điều vừa xảy ra trên con đường đó năm 2024
không phải lần đầu tiên trong lịch sử Phật giáo. Hơn 2.500 năm trước, có một người tên Akosaka. Trong tiếng Pali, cái tên đó có nghĩa đen là kẻ chửi bới. Không phải biệt danh người khác đặt. Đó là tên ông ta, và ông ta sống xứng với tên mình. Ngày đó, Akosaka tìm đến Đức Phật, không phải để hỏi, không phải để học, mà để mắng. Thẳng mặt, không qua trung gian, không giữ lại bất cứ điều gì. Đức Phật ngồi nghe, đến khi Akosaka dừng lại, Đức Phật hỏi một câu, chỉ một câu. Ngài hỏi, nếu ông chuẩn bị một bữa tiệc, mang quà tặng cho khách, nhưng khách không nhận, quà đó thuộc về ai? Akosaka trả lời, không nghĩ nhiều, thuộc về tôi tất nhiên. Đức Phật nói, những lời ông vừa mang đến, tôi không nhận, chúng thuộc về ông. Câu chuyện đó được ghi lại trong Tương Ưng Bộ Kinh, một trong những bộ kinh cổ nhất của Phật giáo Nguyên Thủy. Không phải giai thoại, không phải ẩn dụ. Đây là ghi chép về một nguyên lý rất cụ thể. Lời nói chỉ có hiệu lực khi được nhận. Nếu không nhận, nó không biến mất, nó quay về người nói. Ngài Minh Tuệ không trích dẫn kinh này khi người đó gây hấn. Ngài không cần trích dẫn, Ngài đang sống nó. Và trong những tháng hành trình quốc tế, Lào, Thái Lan, Malaysia, Sri Lanka, Ấn Độ, có những video được dựng lại, cắt xén, nói Ngài thu tiền ngầm, nói Ngài biểu diễn. Không có tuyên bố phản bác nào từ Ngài, không có bài đăng nào, không có ai được nhờ lên tiếng hộ. Hành trình tiếp tục như thể những video đó không tồn tại. Bởi vì với Ngài, chúng không tồn tại. Không phải vì Ngài không biết, mà vì Ngài không nhận. Bây giờ, quay lại Samavaka. Chánh ngữ không phải chỉ là kiểm soát những gì bạn nói ra. Nó còn là hiểu rằng mỗi lần bạn phản bác, dù bạn đúng hoàn toàn, bạn đang làm một việc. Bạn đang xác nhận rằng lời đó có quyền lực với bạn. Bạn đang cho nó trọng lượng mà tự nó không có. Một lời chỉ trích trước khi bạn phản ứng chỉ là âm thanh trong không khí. Chính phản ứng của bạn biến nó thành thứ có thật trong cuộc trò chuyện, trong tâm trí bạn, trong mối quan hệ giữa bạn và người đó. Và người nói biết điều đó. Dù không ai nói thẳng ra, người ta đến để gây hấn, không phải vì họ muốn đúng. Họ đến vì họ muốn bạn phản ứng. Phản ứng của bạn là thứ họ đến lấy. Ngài không cho. Bạn có bao giờ bị nói oan mà không thể giải thích không? Vì dù giải thích thế nào cũng không đủ. Và bạn đã làm gì? Bạn thấy mình nhẹ hơn sau khi giải thích xong? Hay bạn thấy mình cần giải thích thêm một lần nữa? Hầu hết chúng ta sẽ trả lời thật, cần thêm một lần nữa, rồi thêm một lần nữa. Bởi vì giải thích không giải quyết thứ cần được giải quyết. Nó chỉ nuôi thêm cái vòng đó. Và đây là thứ mà người cầm camera hôm đó không hiểu khi về nhà. Ngài không im lặng vì Ngài đã không còn bị tổn thương. Không ai biết chắc điều gì xảy ra bên trong Ngài lúc đó. Ngài im lặng vì Ngài hiểu rằng lời nói là một cái cửa. Và nếu bạn không mở cửa, không ai bước vào được. Không phải Ngài không cảm thấy gì, mà là Ngài không cho cảm xúc đó thành lời. Vì biết rằng lời đó sẽ kéo theo lời tiếp theo, rồi lời tiếp theo nữa. Và cuộc chiến không có điểm dừng cho đến khi một người chọn không bước vào từ đầu. Ngài chọn điều đó từ bước chân đầu tiên. Họ nói, Ngài không nói. Họ chờ phản ứng, Ngài không cho phản ứng. Họ đến để chiến, Ngài không là một phía. Bạn gõ câu trả lời, rồi xóa đi. Bạn xóa đi rồi nhẹ hơn một chút. Bạn nhẹ hơn một chút, rồi bắt đầu hiểu tại sao. Không phải im lặng vì không có gì để nói, mà im lặng vì biết rằng không phải lời nào cũng đáng được nói ra. Và người biết phân biệt hai điều đó đang thực hành một thứ khó hơn bất kỳ cuộc tranh luận nào bạn có thể thắng. Câu hỏi để lại cho bạn hôm nay. Lần cuối bạn chọn không nói. Không phải vì không có gì để nói, mà vì bạn biết nói ra sẽ không đi đến đâu. Bạn cảm thấy thế nào ngay sau đó? Để lại bên dưới. Mình đọc hết bình luận. Người đó về nhà, vẫn không hiểu chuyện gì vừa xảy ra. Ngài tiếp tục đi. Không có gì cần giải thích thêm.